cái tốt này để vào polo team rồi cho anh này các bạn. Máy DC93 này lên cái hàm rất là đẹp đó các bạn. Cái bông bươi dán băng keo rất là nổi luôn các bạn ơi. Đây dàn lúa đây cũng đỡ các bạn, không có thấp, tầm 800 kg nha. Máy này đều xanh củ máy hộ đi mấy cái tem quá đẹp các bạn. Đây là một cái tem. Cái bộ tem 93 bên đây nó đẹp. Nãy mình nghĩ nhìn xa xa mình tưởng máy 105. Anh này cũng là idol TikTok các bạn. Mình thấy cái biểu tượng ha. Để mà chút xíu mình quay kỹ hơn cái bộ tem này cho các bạn xem để tên gì các bạn. Rồi mấy anh là máy kéo của máy DC93 các bạn. Máy kéo cũng rất là khủng nè. Cái này idol TikTok luôn các bạn. Cái này chợ lúa luôn, chất rất là đẹp luôn các bạn. Độ này chất rất là đẹp luôn. Cái này mình thấy nó hơi lúng lúng rồi. Miết cái lái à. Chà, thấy lên. Thấy nó miết bánh xích không vậy? Rồi qua cái đường mương giữa. Rồi. Rồi thấy nó gậy sao không vậy? Gạch dính này các bạn ơi. Để chiếc máy kéo trên bờ kênh cũng đang di chuyển ra. Chú ruộng ông chỉ đường. Mấy anh này quên để ý các bạn, chạy cái lỗ lắp đường mương giữa lắp tại nhà máy DC93 di chuyển vô là hỗ trợ kéo lên các bạn. Máy này phải nói là quá đẹp luôn các bạn ơi, cái bộ tem ba lên như thế này dòng thấy rất là lạ luôn các bạn. Tài xế gọt cái chỗ cặp với máy kéo này, với cái đường kéo lên nó dễ. Rồi mình có dịp rồi các bạn ơi, có dịp cận cảnh với bộ tem của chiếc máy xích này. Kubota 65 L1 Cần Thơ Mãi Đỉnh nha các bạn. DC93 idol TikTok dân tài Cần Thơ nha các bạn. Các bạn có thể tìm cái trang TikTok này để vào follow team rồi cho anh này các bạn. Quá đẹp cái bộ tem luôn các bạn ơi. Các bạn xem kênh mình thấy hay thì đăng ký và cho mình một like nha các bạn. Còn có điều gì mình trong video mình sôi sức các bạn có thể comment bên dưới để mình đất nó chưa có chân. Không chỉ mấy cắt rồi đó, nó hỏi mấy cắt nó xuống rồi. Mấy cắt thì nó lên nổi rồi, mấy kéo rồi chở nặng quá. Mà kêu nhiêu được rồi, đủ đi thấy là chạy gì. Rồi kéo nhà nữa.
Đến bắt sẵn hết trơn rồi, chiếc máy cắt vô kéo nè các bạn. Máy quá nhiều, đây vô chiếc nữa nè, chiếc các bạn. Rồi mấy anh kia kêu né xuống để cho ổng chạy vô. Để kéo này mấy anh là vẫn giữ rồi. Vậy gung trên đất đi. Mấy anh máy kéo này hỗ trợ kéo lên luôn các bạn ơi. Anh này cắt chung một cánh đồng nữa các bạn. Đi đồng mà được mấy anh hỗ trợ chung với nhau thì rất là vui luôn các bạn. Giờ mình sẽ xem chiếc máy kéo không chở lúa kéo chiếc máy kéo chở rất là nhiều lúa này các bạn. Đang bị mắc lầy kéo lên. Tiếp nữa mà không lên nè. Nhẹ quá. Xe này nhẹ quá tuôn bánh. Cố gắng hỗ trợ nhưng mà chưa lên được. Giờ tới chiếc DC93 vô các bạn ơi. Giờ lên này các bạn